Khang. Hey, how are you? Yeah, doing great. Oh man, can you hear that? What's that? Can you hear the meowing? Yeah. Is that your cat? Yeah, like if one day I don't show up to class, it's like probably murdered by the lab. She's something else. Hi, Bing. How are you? Hey, Hey. doing good. Okay. All right. So let's get to it, shall we? Um. Okay, so let's start with like the quan section first. Do you guys have any problems? You mean the verbal homework No, the section? quant homework in Manhattan book. No, I have no problem. No, I'm good. Okay. Because it's just about percentage, so it's not that bad. Yeah. If there's no problem there, let's go straight ahead to verbal. Do you guys have time to study the vocab from group number two? Mm-hmm. Yeah. All right, so let's do a test similar to last time, okay? Let me share the screen. Can you see what's on the screen? Yeah. Okay, let's get started. Here we go. Okay, so all right. Number one, we have he is a craven individual. Craven này là gì nhỉ? Um, yeah. Yeah, yeah. So cowardly. Good. Number two, the tumor is benign. Benign thì nó là lành tính đúng không? So Yeah. harmless. A. Mình có number three, most of his productions are banal. Thì mình có cái banal này nó là kiểu so boring. There's no like innovation or creativity in it. So unoriginal. And last one we have ingenuous character. Thì đáp án của cái này nó sẽ là naive. Tại Yeah. vì yeah, it like don't mistake this one with like kiểu ingenuine thì nó mới là kiểu dishonest, like Mm. not genuine. But ingenuous thì nó là kiểu naive. Okay. Mhm. All right. Next one. Mm.
Wow, that's fast. Okay, cool. All right. Okay, so this one might be a little bit more tricky. Đầu tiên mình có diatribe. Diatribe is like a really hateful speech, like a really aggressive speech, right? And like the way I remember it is like when I see diatribe, I was like, oh, dictator. Dictator makes hateful speech. So the answer here is D. Number 6 mình có demur thì demur ở đây nó là kiểu you kind of like hesitant, like really hesitant to say yes. And in that context thì nó sẽ gần nghĩa nhất với cả cái A là objected. Okay. Okay. Number 7, amenable to the suggestion. We have this one is pretty. Yeah, you guys got this. Open to. Yeah, nhưng cái từ cuối cùng mình có convoluted. Thì convoluted nó là kiểu kind of complex, right? Complicated. Thì đừng có like. Okay, I understand the temptation. Like you can see controversial, also like has kiểu cái convoluted cũng thế. But actually it's just a trap. Kiểu convoluted là complex thì nó không liên quan gì đến kiểu controversial là kiểu gây tranh cãi đúng không? Đáp án của mình ở đây sẽ là D, involved. Okay. Yeah. And like this is like cái từ involved is one of the first GRE word that I actually learned because it was like there is no way that means complicated. But then it does. So Okay. okay, next one. I'm not sure about 10. Yes. Okay. I'll guess it. I mean, just. Sure. Okay. All right. Nice. So number 9, mình có they were incredulous after hearing the story. When somebody is incredulous, it means they are not really trusting. They don't trust something here, so doubtful. Number 10, mình có this is a most coveted position. Thì mình có covet là desire, right? So A. Mình có deft chỉ bằng với skillful, kiểu lão luyện, điêu luyện. So C, skilled. Và cuối cùng mình có ameliorated thì nó là kiểu đỡ hơn đúng không? Kind of like improve. Thì trong cái trường hợp này với cả like her pain, kiểu khi mà when somebody is in painful situation and it improved, it means kind of the pain kind of reduced. Okay. All right. Good job, Kai. Next one.
Okay. Okay. Next four. Đầu tiên mình có audacious. Thì audacious này nó là cái tính từ của audacity. When somebody has the audacity, it means like they dare to do something, right? So audacious would mean daring, or another word is courageous. So like be. Nice shopping. 14, he was known to aggrandize himself, like when aggrandize like the the fame or like the thing is not there, but you kind of make it up. So we have B, inflate his reputation. So I got this one. 24, 14. Oh no, cả hai đứa đều sai câu này à? Yeah. No, it's like ý là aggrandize này nó có thể ở trên nhiều lĩnh vực khác nhau ấy, kiểu như là maybe this dude is like not really smart, but he would aggrandize himself by making other people think that he is smarter than he is. Thì cái đấy nó cũng được coi là aggrandize. Rồi là yeah, like nó phóng đại bản thân lên thì nó sẽ là kiểu inflate his reputation. Thì nghĩa của nó sẽ chung chung hơn. Tại lúc em đọc cái definition nó là increase power này nọ, em tưởng là ổng tự làm bản thân ổng giàu hơn chẳng hạn. Yeah, ý là giàu hơn nó là một khía cạnh ở trong đấy, nhưng mà đây nó sẽ còn kiểu he work to make himself well. Yeah, kind of kiểu con mèo nhưng mà phóng đại thành con sư tử ấy. Thì kind of. Okay. Number 15, mình có the work is largely derivative in nature. So mình có khi mà mình nói cái gì, cái từ derivative này thì nó có nhiều nghĩa, nhưng mà basically là nó kiểu nó được phát sinh ra từ một cái gì đó, đúng không? Nó là kiểu phái sinh. Và khi nó phát sinh ra một cái gì đó thì it means that it's like a descendant of like some other original idea. It did not really originate on its own. It's not original. So the word we're going to choose here is going to be trite. Okay, nó sẽ mang nghĩa là kiểu unoriginal trong cái trường hợp này, thì nó sẽ bằng với cái từ trite. Và giống như cái từ trite này nó cũng sẽ được kiểu hay được bắt cặp với cả cái từ banal lúc nãy. So just something to pay attention to. And then 16 mình có brazen. Brazen ở đây là kiểu like how do you guys understand this one? Bold. Yeah, like bold, right? And like when they are bold, like they are not afraid of like consequences or like criticisms or like shame, right? So we're gonna choose shameless in this. Okay. Bye. Next one.
I'm just gonna send the last two, because I'm not sure about the first two. Okay. So yeah, All right. Okay. yeah. Which one? B, C, D. Oh, number 17. Yeah, for 17. Oh, okay. Well, all right. Let's take up this one together. Mình có caustic thì nó là kiểu chua cay đúng không? Khi mà mình kiểu chua cay cay độc ấy, basically we want to like ridicule somebody. So nó sẽ gần nghĩa nhất với cả cái từ derisive. Derisive là kiểu mang tính chế nhạo, nhạo báng, chế giễu ai đấy. Like make fun of someone in like a really mean way. So those two are going to be synonym. Mình có cái reserved thì nghĩa là kiểu dè dặt đúng không? Hoặc là like kind of shy, or it has been kiểu booked kind of. Gorillas thì mai sau là mình cũng sẽ học cái từ này, không nhớ là nằm trong nhóm nào, nhưng mà nó sẽ là synonym với cả cái từ loquacious. Các bạn nhớ loquacious ở group 1 không? Là gì? Sounds very familiar. Yeah. Oh, talk, right? Talkative. Yep, talkative, like extra talkative. Thì mình có gorillas với cả loquacious là rất hay được kiểu bắt cặp với nhau. So there's that. Và cuối cùng là mình có cái phlegmatic. Thì well, you could like use phonic to remember this word. Nó là kiểu phlegmatic thì có cái từ phlegm ở đầu, nó kiểu derive from cái từ flame, ngọn lửa ấy. When somebody is phlegmatic, it means that this person doesn't have any flame in his or her personality. Thì là nó sẽ kiểu không có lửa, sẽ là kiểu lạnh lùng, thản nhiên. Tiếp này 18 decorum. Decorum thì nó là kiểu cái sự nhã nhặn, cái sự lịch sự, kiểu mang tính decor, kiểu khi mà mình đại khái là khi mà cái tính cách của mình dùng để trưng ra thì tức là nó khá là nhã nhặn, là khá là lịch sự đúng không? So nó sẽ bằng với cả propriety. Okay, good job Khanh. Tiếp này mình có 19 adulterated. Ở đây nó sẽ có nghĩa là kind of bị vấy bẩn đúng không? Toàn bộ cái quá trình này đã bị vấy bẩn bởi những cái kiểu gọi là những lực tác động từ bên ngoài. Thì ý của mình ở đây là nó không còn được gọi là nguyên vẹn, nó không còn được trọn vẹn, không còn giữ được cái giá trị nguyên bản nữa. Đáp án của mình sẽ là B, corrupted. Overtaken thì nó lại là kiểu chiếm lấy quyền sở hữu, thì thực ra nó không gần lắm với cả cái đoạn là bị vẩn đục đúng không? Và cuối cùng mình có the article is full of calumnies thì nó là slanders, kiểu cái lời okay. Next 4.
Oh, Okay. no, I'm thinking something else about 22. All right. Yeah, I'm not sure. Okay. So 21 anachronistic thì nó là of the wrong era thì đúng rồi này. Nếu như mình có là advocate thì là cái người kind of like supporter đúng không? Thì because like she was a supporter, A và B là không được rồi, critic và opponent là kiểu trái nghĩa. Còn cái D ấy, thì apathetic observer thì thực ra nó là kiểu trung lập, Yeah. right? Like she doesn't really support or like contrast it. Thế cho nên mình sẽ chọn là C, staunch champion. Champion nó là kiểu supporter in this case. Okay. So gotta choose C. Tiếp này mình có castigated. Castigated là okay. Yeah, one of you got this right. Cái này là bị reprimanded, bị mắng đúng không? Kiểu castigate là biến thì lionize thì nó sẽ nghĩa của nó sẽ bằng với cả cái từ lúc nãy là aggrandize, kiểu từ mèo hóa sư tử thì nó sẽ không bằng với cả castigate. 24 ambivalent thì nó là mixed, right? Okay. Next 4. Okay. Oh, I'm missing the spaces. Yeah, that's okay. Okay. So these 4 are probably easier than the other one. Mình có avaricious thì nó là greedy. Construe bằng với cả interpret, để mình hiểu cái gì đấy, understand something. Contrite, remorseful, và with alacrity là eagerly. Này ok rồi đúng không? Yeah. Yeah, last 2. Okay. Alright, desiccated thì là dried out, đúng rồi này. Nha, từ cuối cùng là candid. Candid ở đây thì thường là nó bằng với nghĩa là truthful, đúng không? Truthful, Yeah. honest. Oh, okay. Oh, right. Thế cho nên là nó sẽ bằng với là direct thì hợp lý hơn. Tại judgmental, you don't have to be judgmental all the time to be considered truthful. Okay. Và có thể là em bị đánh lừa bởi cái kiểu cái context của nó, kiểu be careful. Is that why you chose judgmental? So I just kind of remembered you, like, yeah, no. Maybe it's a context. Yeah. Thì bọn ETS nó sẽ lợi dụng cái chính kiểu cái bias đấy của mình để nó lừa mình ấy. So be careful. Alright. Thế là được khoảng bao nhiêu? Sai khoảng bao nhiêu câu? Sai 6 câu. 5 câu. Okay. Not bad. Đây nhá, nó sẽ có like I created a file for you too. So like at home you could like I have a list here, and like at home kiểu before the next lesson chẳng hạn thì mình có thể kiểu try to fill in
this blank with like a synonym of these words. Okay, so that means they build it up week by week. This is only week number 2, so like you only have to like do 2 columns of vocab. It's gonna grow over time, so like we always have something to like track our progress. Okay. Rồi, rồi thì bây giờ sang xử lý cái phần homework. Thì did you guys have a good time with the homework questions? It's kind of hard because like I have to guess the actual meaning of the word. Exactly, and like you don't have the answer choices you rely on anymore. So, Yeah. we'll take them down one by one, and in today's class there will be the answer choices, but like first we have to look at the question. So Yeah. first one, who wants to do this one? Sure, I'll do it. Okay. Let me pull out the questions first. Okay. So usually the first spot that Support or contrast? Oh wait. Oh, okay. I haven't seen your question yet. So. Oh. I see it now. Yeah, I see it now. Okay. First. Yeah. So it's supporting. Based on what evidence? Yeah, because they like the first. Like in the first. The first clause, it says something like it usually happens, and then on the next one it said in this particular whatever. Okay. So yeah. All right. So there is a kind of like a factor of contrast here, right? Because of the thường khi mình thấy usually sau đấy ở đằng sau mình có in this particular experiment. So something is going to be right, something is going to be different. Oh, okay. So here's the logic of this sentence. They're like usually so this person usually is the first to spot, right? Inconsistent data. Let's kiểu simplify it that way. Và sau đấy thì mình nhìn thấy cái về sau của cái câu này mình có this time là nó contrast với cái usually, đúng không? This particular experiment. Tiếp mình có bình thường bài first to spot, nhưng ở đây bài kiểu let something slip by. Thế she's gonna let like the same result as above, like as mentioned, slip by, or is she gonna let something different slip by? Oh yeah, something different. You sure? What? Wait, Tại vì đây nhá, ví dụ như like I'm gonna say usually I love chocolate ice cream, but like this time, fill in the blank for me. This time I deny eating any, like I just refuse to eat any ... So what's gonna be in the blank here? Chocolate ice cream. So like the same object that appeared before, right? Oh yeah. Tại vì So right? Tại vì cái contrast là nó đã xuất hiện ở cái phần khác của câu rồi. Nó đã xuất hiện ở usually và in this particular experiment nó đã xuất hiện ở first to spot và let something slip by rồi. Thế cho nên là actually cái blank ở đây it's the same thing, right? It's the same thing with inconsistent data. So let's bring in the answer choices. What's it gonna be? It's E. Đáp án của mình sẽ là E and A. A and E. E and M. Yeah, we're gonna choose anomalous ở đây, tại vì kiểu data ở đây thì mình mới chỉ biết là nó kiểu inconsistent, tức là nó không có giống với cả những cái kết luận khác. Nếu mình không biết là cái nào đúng, cái nào sai actually. So we're gonna choose E. Okay.
Oh, just one answer. Oh, I thought this one we have to choose like a Oh no. synonym or something. Oh, that's the thường là nó sẽ có 6 answers. Oh, okay. Yeah, it's okay. Kind, did you got this one right? Mhm. Okay. I somehow still got this one right. Oh, nice. Yeah. Well, kiểu có nhiều đường đi, kiểu đường nào cũng dẫn đến thành Rome. Rồi, number 2, Kind, why don't you take out this one? Is it a support or like contrast? It's a support one. I Okay. think. How do you know? Cái relating the something of an organism. Cái Mhm. phrase đằng sau, it's like an explanation. Yeah. You just So like blank they're saying good. They're saying the same thing, right? Mhm. Before and after the comma. Yeah. Với cả nữa là mình có cái từ infer với cả kiểu infer something from something với cả relate something of something to something. It's kind of like the same relationship here, right? Mhm. Oh. So thế thì what are you going to fill in the blank? If they are doing the same thing. Let me think. Often using just physical form. Cái blank to nó sẽ là từ đồng nghĩa với chữ function. Sure, yeah. Mình có xuất hiện hai cái chủ thể của cái việc gọi là infer và cái relate ở đây nó là function và form. Form. Đúng không? Thì like let's just reuse the words right now. Like to infer function from form and relating the function of organism to its physical form. Thì có phải là they're saying the same thing here, đúng không? Mhm. Okay. Let's go to the answer choices. I want to say T. Yeah. Their behavior. True, yeah. Đồng nghĩa với form thì có structure và đồng nghĩa với function thì có behavior. Nghĩa của câu này sẽ là gì? Là một cái mục đích lớn mà. Perennial là kiểu từ trước đến giờ kiểu vĩnh viễn, vĩnh cửu vẫn luôn như thế. Là của cái gì? Của cái ngành động vật học. Biology. Là có thể liên kết nối được. Suy luận kiểu cái function, kiểu suy luận chức năng từ cái cấu trúc của tế bào, đúng không? Yeah. Và cũng như là liên kết cái chức năng của tế bào, và cái cách tổ chức tế bào của nó. So it's like literally the same thing. Okay. Bing, you got this one? Yeah, I got D. Okay. Number 3. All right, go ahead. Okay. For this, For the contrast. I believe this one is support. Based on what? It is a support. By showing something, then right? the guy demonstrated something. Đúng rồi. So like he's doing the same thing here, right? Showing and demonstrating. Good. Thế thì hai cái blank này làm kiểu gì bây giờ? Okay. So let me see. So
Because I know that these two are supporting, so that's why Nhưng mà they should be related. yeah. Yeah, so I find the word that are related that Okay. means related or yeah. Khanh, what about you? You got any like solutions for this one? It's support, right? Sure, like nó có cái phần mà by bằng cách làm cái gì đấy, by showing how Yeah. gì đấy it's linked to, thì ông này ông ấy demonstrated, tức là có một cái mối quan hệ gì đấy ở đây đúng không? Right? Thế thì mình xem là mối quan hệ giữa cái gì và cái gì, thì mình thấy là cái artistic efflorescence ở đây có phải là like I'm just gonna go ahead and say it, có phải là nó chính là bằng nghĩa với cả cái cultural creativity ở bên dưới không? Sure. Right? Cái efflorescence ở đây thì nó là kiểu cái sự nở hoa về mặt kiểu nghệ thuật, thì nó chính là bằng với cả cultural creativity, tức là những cái sáng tạo liên quan đến văn hóa. Kiểu it's all talking about like the two phrases all talked about art and like creation, right? Và tiếp tục mình có thế cái art efflorescence này nó được linked với cái gì, thì nó được linked với commercial vitality, thì có phải chính là bằng với cả spirit of acquisitiveness ở đây, đúng không? Acquisitiveness đấy thì nó cũng là kiểu the desire to like make profit. So like it thing, right? They're saying the same thing here. Giữa hai cái kiểu hai cái chủ thể ở đây, artistic efflorescence, commercial vitality, spirit of acquisitiveness với cả cultural creativity, it's the same relationship. So cái gì mà mình điền ở cái blank number one, cái blank number two nó cũng sẽ kiểu cùng nghĩa đấy. Nếu mà blank number one là nghĩa kiểu like example, I'm just gonna say loosely linked to commercial vitality chẳng hạn, kiểu sự nở hoa, sự phát triển về mặt nghệ thuật thì nó kiểu rất là không liên kết với cả kiểu cái sức mạnh về mặt thương mại, thì ở đằng sau nó cũng sẽ là thì mình sẽ demonstrate được là thế là kiểu cái spirit về mặt thương mại thì nó cũng sẽ kiểu kind of far from hoặc là independent from that of cultural creativity của nghệ thuật, đúng không? Thương mại và nghệ thuật và thương mại. Hoặc là for example, if I don't want to say loosely, I want to say closely linked to its commercial vitality, thì ở đằng sau cái mối quan hệ này vẫn là giữa hai cái thằng đấy, giữa nghệ thuật và thương mại, thì cho nên là it's gonna fall into the same realm. Okay, right? Thế thì thế là mình biết là nó support, và mình biết là hai cái thằng blank này là nó phải đồng nghĩa với nhau. Thế thì bây giờ mình nhìn vào cái answer choices, thì ví dụ như let's look at answer A, questionably, thì có cái từ nào đồng nghĩa với cả questionably ở phần blank number 2 không? No, cho nên it's not A. Yet intimately thì có phải là nó chính bằng closely như thế này không? Nó có cái cụm từ nào gần nghĩa với nó ở blank number 2 không? Inseparable. Yup, thế có phải là this pair looks pretty good. Thế thử nốt cái C xem là có lấn cấn gì không. Mình có skeptically, nó có đồng nghĩa với cả threatened by hay là comparable to không? Not really, cái ở trên này thì nó là kiểu một cách nghi ngờ, đúng không? Threatened by là bị đe dọa bởi, comparable to là có thể so sánh với, so like not really the same meaning. Thế nên mình chỉ có cái pair intimately và inseparably và inseparable from là cùng nghĩa với nhau, thì mình sẽ chọn nó.
Like that's the only way this relationship is going to work, right? Yeah. All right, got this one. Chuyển nha. Yeah. Number 4. Now, support hay contrast. Và có thể xuất hiện nhiều cái clue hơn là một. Nó có chữ however. Sure, nó có however. Thế thì cái blank này nó sẽ cùng nghĩa hay là trái nghĩa với cái từ nào? Nó sẽ trái nghĩa với ineffective. Are you sure? Media ones for trade. Yeah. Đó mà lại đơn giản như thế đúng không? Có để ý là đây mình nhìn thì đúng là có however, đây là có contrast này. Thế nhưng mà what if there's another factor that kiểu add into the meaning of the sentence? Ví dụ như trong trường hợp này mình sẽ có cái thằng anything but, right? Có phải anything but ở đây nó cũng mang nghĩa là contrast không? Right? It's like, if you have to assign like a value to it, it's going to be a negative value. Cộng với cả ineffective thì có phải là về bên kia ở phương trình mình có however sẽ phải cộng với cả một cái từ nó cũng mang nghĩa negative gần với cả ineffective đúng không? Right? Tại vì kiểu cái truyền thông thì đã một thời là nói rằng kiểu cái bà thị trưởng này thì là bất kỳ cái gì ngoài cái, tức là kiểu là tất cả mọi thứ, nhưng mà ngoài cái việc là không hiệu quả, tức là bà ấy không hiệu quả. Yeah. Bà ấy hiệu quả đúng không? Thế nhưng mà however, thế có phải là hồi trước thì bà ấy hiệu quả thì bây giờ phải là bà ấy không hiệu quả không? Alright, cái từ epitome này là gì đấy? Sign. No, not sign. Cái gì đó nổi bật à? Gọi là nó là kiểu hình ảnh. Perfect example for something. Yeah. Right. Okay. Đó, thế thì like we worked out the logic here thì mình điền vào thôi, mình dùng lại cái ineffective. Same cái answer choices là gì nhá. Rồi. Which one are we going to choose? Factless? Yeah. Factlessness. Right. Nó là bằng với cả kiểu không hiệu quả. Mình có brilliance thì không phải rồi này, positive này, dynamism, kind of neutral, egoism thì nó thuộc về cái chủ nghĩa kiểu cái tôi cá nhân, thì nhưng mà nó không phù hợp với cả cái nghĩa của câu này, tại vì nó không bằng với cái thằng ineffective đúng không? Nó không có mối quan hệ gì với cả ineffective cả. Còn cuối cùng là punctilious thì nó lại kind of meticulous, so not really. Okay. Rồi, that's like the last one with answer choices provided. Còn đến phần này là mình phải tự kiểu kind of have to tự lực cảnh sinh. Nào, thế thì number 1, Bình, is this a support or like contrast, and like what are you going to put in the blank if you have to? It's a support. Okay, because it's a not only but something. So yeah, it's not like only but also adding more to it. Nó là support đúng không? Còn cái vế đằng trước thì sao? I would say it's also support because of the semicolon. Yeah, true, you're right. Yeah. Tức là mình thấy ở đây mình có semicolon, so like the
what's going on before is going to be the same. It's going to have the same meaning with what's going on after the semicolon. Là bên cạnh đấy mình cần not only but also, thì tức là những cái tính từ ở đây nó cũng sẽ đều mang nghĩa gọi là negative thì negative luôn, hoặc là positive thì positive luôn. So is it going to be like a negative thing or positive thing? We're going to fill in the blank. It's a positive thing. Yeah, based on what word? The word idolize. Chính xác. Okay. Thế thì mình hoàn So, toàn được. Yeah, mình biết được cái màu nghĩa của nó là positive, positive, right? Cool. So let's look at the answer choices. Oh, okay. Take some time. Okay, so blank 2 should be correlate. Really? And blank, like for the answer I put compare. So maybe I think. Oh no, exceed. Yeah. So that's Exceeded. more. Definitely better. Yeah. Inflame. Yeah. Yeah. Okay. Good. When you inflame the popular imagination, you kind of like you set fire to it, right? I mean, that's definitely a good thing to catch, like to attract more attention from the public. Và cái ở bên dưới cũng thế, mình có là market value của nó lên, đúng không? Thì là nó lên là nó còn vượt quá ra cả kiểu cái rarest gemstones. Tại vì thực ra nếu mà mình dùng correlated ấy thì nó chỉ là kiểu tương quan thôi, thì nhỡ đâu nó cái rarest gemstone for some reason nó đi xuống như sao? Yeah. We don't know that. So like we don't know there's a relationship between them, but we do know that cái value của nó tăng lên thì exceeded sẽ là an toàn nhất. Okay. Yeah. Okay. So number 2. Support or contrast for the two blanks. It's contrast. The contrast, how do you know? Kiểu Self đọc ever. hai blank thì Yeah. cái nào support, cái nào contrast, hay là cả hai đều là contrast? I'm thinking. What I was thinking là nó cái blank number 2 nó sẽ là something đồng nghĩa với chữ personal memoir. Like the two clauses, they are contrasting each other. Yeah, với cả cái however ở đây đúng không? Với Còn cả và cái gì cancel out cái contrast đấy để cho hai cái blank này đồng nghĩa? chấm phẩy nhỉ? No, ý là em đang bảo là có cái however này, suy ra là cái trước however với sau however đồng nghĩa với nhau đúng không? Yeah. Thế nhưng mà em cũng nói là hai cái blank này đồng nghĩa với nhau, and I agree with that. Thì tức là để chuyển dấu từ kiểu trái nghĩa thành đồng nghĩa như thế thì nó phải có một cái yếu tố nó cancel out cái phần contrast. Cái chữ does not. Đúng rồi, mình có does not, right? Tức là kiểu they introduce something, but then they say like, oh, this thing doesn't really mean something else, right? Okay. Thế còn cái blank one, I think nó đồng nghĩa với true intimacy. Wait, why? Why? I thought you said that it does not make for true intimacy, thì làm sao mà nó lại là kiểu true intimacy does not make for true intimacy được? That wouldn't make sense.
Right. It has to be something else, like ở trong cái khu vực đấy, but like not really exactly intimacy. Thế sao em không tìm clue của nó ở đằng trước? Tại vì cái blank number one này thực ra nó có clue ở đằng trước, nó có cái từ phẩy and này, Mm-hmm. right? Oh. And his chief. The only clue I think I saw là chữ adore. Đúng rồi. Và chính xác là chỉ có một cái từ đấy là nó có chữ content thôi, đúng không? Tức là có hai cái nhân vật của tổng thống là secretary và chief aide, thì like they kind of love this president. Và sau đấy thì because they loved him, they adored him, they kind of wrote obsessively kind of loving personal memoirs about him, đúng không? It has to be something good. Tại vì mình có cái phẩy and này có phải là support không? Tức là nghĩa của nó phải giống nhau, đúng không? Mm-hmm. Yeah, when these two people adore the president, they are going to write something like obsessively, really positive personal memoirs about the president, right? Thế mình có thể mình có thể đoán là nghĩa của nó tích cực, hoặc nghĩa của nó là kiểu nó sẽ gần gần với cái adored ở đây, so it's like lovingly, I don't know. Và sau đấy thì mình sẽ có là unfortunately, however, thì mình sẽ có là như em nói lúc nãy là nó sẽ cùng nghĩa với cả cái blank number one, which is correct. Tức là cái này, cái phần mà viết obsessively loving personal memoirs này thì does not make for true intimacy. So I'm just gonna put like love here, just for the sake of simplicity. Mm-hmm. Does that make sense? Okay. Right? Rồi Right. thì nhìn vào cái answer choices now. What you gonna choose? Blank number one. Cái gì bạn với cả loving? Devoted. Yeah. Rancorous thì nó là kiểu kind of kind of bitter, malicious, right? Nghĩa xấu. Fatuous thì nó là kiểu vô nghĩa. Sau mình chỉ có devoted là bằng với cả có nghĩa tích cực ở đây thôi. Tiếp cùng cái màu nghĩa với cả devoted ở đằng sau thì mình có thể Idolatry. yeah. Thế có phải là nó cũng gần nghĩa luôn với cả cái adore ở trên đúng không? Mm-hmm. Confidentiality, sự bí mật thì không phải, criticism thì càng không phải rồi. Okay. Are we good here? Yeah. All right, next one. Okay, Bình nào. Okay. It's contrast because of the word despite. Despite. Okay, so the first blank should be contrasting With the word liberal or liberal. So it should. Okay. Oh no. Yeah. I'm sorry. It should be the opposite of the word tradition. So something new. Philosophy draw liberally on several traditions and methodologies. Thế tại sao đây không phải là contrasting with methodology? Yeah, I mean both of them. Thì cái tính từ nào mà nó được dùng cho cả tradition với cả methodologies ở đây? Có phải là cái từ several? Oh, okay. Right? Cái phần mà draws liberally thì thực ra là kiểu cái liberally này nghĩa của nó sẽ nhẹ hơn. Like we're just gonna kiểu cân đo đong đếm ở đây. Cái liberally thì nó thuộc về cái từ draws đúng không? Đó, nó bổ nghĩa theo cái từ draw. Thế nhưng mà draws on cái gì thì mình thấy là nó có several traditions and methodologies.
thì definitely cái tính từ nó sẽ phải mạnh hơn trạng từ rồi. Yeah. Ok, với cả nữa là mình nhìn thấy là source, right? Source ở đây có phải là bằng với cả traditions về methodology không? Cái nguồn của nó ở đâu ấy? Oh, okay. Đúng không? Thế thì nó phải là contrast cái several source này, đúng không? Several sources. Thì đối nghịch với cả several thì mình có gì? Only, no, single. Same. Single, short. Awesome. Yeah. Single words. Đó. Và ở đằng sau thì nó là contrast xong rồi, đúng không? Thế Yeah. thì blank number 2 này nó sẽ contrast hay là nó support với cả cái same này? Support. Are you sure? Yeah. And so No. just a return. Đọc lại thêm. Oh, so it should be. Oh, yeah. Đúng không? Yeah. Nó ở cái vế contrast rồi mà. Yeah, no, good contrast. Yeah. Thế thì nó sẽ điền được cái gì ở đây? Different. Sure, hoặc là nếu mà mình phải tìm một cái từ nào đấy mà nó đồng nghĩa với cái việc là drawing on several sources, đúng không? Yeah. Lấy từ nhiều nguồn khác nhau chưa chắc nó đã kiểu different, nhưng mà nó sẽ kiểu đa dạng kiểu thế. Sure. Like I'm just gonna reuse the word like kiểu term. Rồi mặc dù là có cái khẳng định là cái philosophy của ông này thì có thể đều được kiểu đều quy về một mối, thế nhưng mà cái philosophy của ông ấy thực tế nữa là có cái từ in fact ở đây nó cũng là contrast nữa, kiểu thực tế là nó được lấy một cách gọi là tự nhiên, một cái tự do từ nhiều những cái nguồn khác nhau, đúng không? Nhiều những cái methodologies, rồi nhiều những cái tradition khác nhau, và chính vì thế là có thể kiểu một cách gọi là hoàn toàn hợp lý được gọi là kiểu đa dạng, basically có nguồn gốc từ nhiều nơi. So yeah, let's look at the answer choices. So blank number 1, hey, you pick single. Nice. The Blank number 2. Okay. Should it be derivative? No, derivative. Derived Đây from. nó là kiểu unoriginal, đúng không? Oh, yeah. So Phát sinh thì không hẳn. I don't understand the other two words. So. Okay. Mình có cái cogent ở đây có nghĩa là like logical. So when you make an argument and your teacher said, "Oh, it's a very cogent argument you're making," that's like pretty much the highest compliment you're like I got. So yeah, cogent is like logical, easy to follow, easy to understand, and it's very firmly structured kiểu thế. Thì nó cũng sẽ không có nghĩa là drew from many sources, mà cái mình cần chọn ở đây sẽ là eclectic. Literally cái nghĩa của nó là lấy đa dạng từ nhiều nguồn. Okay. Alright. Khanh, you good? Where's Khanh? Oh, yeah. Are we good here? What's that? Câu 3 được chưa? Dạ được rồi. Okay, next one. Alright, why don't you take care of this one? Support hay là contrast? Hoặc là hay là cả hai? It's contrast. Yeah, based on what? Chữ not. So cái blank. Đúng rồi, có literally cái chữ not ở đây luôn. Thế thì cái này nó sẽ contrast với cả cái gì?
Foreign trips. Du Bois có. Are you sure? Sao để show you on the go. Tại vì foreign trip thì nó là chủ ngữ mà. Còn cái how is the author describing the foreign trips here? It's the highlight. Tại sao? Yeah, đúng không? Thì I think it's going to contrast cái từ the highlight. Okay. Với cả nữa là cái câu này nó có cả cái phần tức là nó có cái semicolon rồi có một cái vế ở đằng sau thì kiểu nó cũng đang nói về cái đoạn là mình có thể nhìn thấy một cái mối quan hệ giải thích ở đây, right? Là tại sao kiểu cái foreign trips nó chỉ là cái highlight thôi. Tại vì mình nhìn thấy ở đằng sau nó là anh ta thường xuyên kiểu một cách thường xuyên di chuyển đi ngược về xuôi ở vòng quanh Mỹ, right? Thế thì có phải là we could kind of kiểu we can kind of assume là những cái foreign trip nó là highlight nhưng nó không phản ánh được kiểu toàn bộ các cái quá trình di chuyển của cái ông này. Yeah. Đúng không? Tại vì thực tế là ông ấy đi ngược về xuôi ở trong US rất là nhiều. Và có thể là kiểu cái foreign trips nó chỉ là kiểu một cái phần nhỏ trong cái việc là traveling around của cái ông này thôi. Thế nhưng mà vì cái foreign trip đấy nó là cái highlight, tức là nó là cái phần kiểu đặc biệt lên. Thế cho nên là khi nó là cái phần highlight, nó là cái phần đặc biệt lên thì nó sẽ không phản ánh được cái gì? The whole of his travels. Hiểu nhỉ? Hiểu. Okay. Rồi, thế thì sau khi work out the logic thì it's easier to pick the answer now, which is Totality. yeah, đáp án của mình sẽ là E, totality. What does A mean? A and C? Mình có idiosyncrasy, nó là kiểu how do I explain this? Nó là kiểu cái like when you're very kind of different, you have like something of your own. Okay. Kiểu nó gần như là khí chất của một cái người nào đấy. Okay. Thì nó gọi là kiểu idiosyncrasy of that person. So like the style, the personal style. Thì thực ra là nó sẽ không, vì like the hard part ở đây là mình phải biết là cái contrast này nó contrast với cái từ highlight. Yeah. Precursor, however, means kind of like so we have pre here, right? And if something is it's called like a precursor, then kind of means the previous version. Okay. Or like the kind of like the thing that tells you something's going to happen. Kiểu điềm báo ấy. Okay. Right? Thì like not really, đúng không? Yeah. Okay, are we good here? Thank you. Yeah. Yeah, this is a tough one. Kiểu hồi xưa I did not get this one right. I was like chắc I was like maybe it contrast với cái foreign ở trên này. Xong mình sẽ điền là ở đằng dưới mình sẽ điền là kiểu domestic city các thứ chẳng hạn. Thế mà yeah. Well, you live and you learn. Number 5. Okay, number 5, I got contrast. Both two? Wait, let's see. That's what I wrote. Let's see. Mình phải
mình phải kỹ hơn tại vì Okay. câu này Yeah. toàn double blank. Yeah. So the first blank should be contrasting the word wrong on the second Okay. clause because of the word however. Nhưng mà I thought nó có cái từ accurate nó đã tránh nghĩa với wrong ở dưới này rồi. Tại vì you can see forecast usually prove reasonably accurate với cả ở dưới forecast can be dangerously wrong. There's already a contrast here. Oh yeah. So it should be something like wrong. I mean no something. Nào mình Yeah, it's negative and then it's like okay. It's like wait. So okay, yeah. So it means the fact that it forecasts something accurately is wrong. What? Yeah. Ý là theo em Đúng hiểu rồi. là cái việc nó đoán đúng là sai, là nó không đoán đúng. Right? Wait, I don't get it. Đây, tại vì mình đọc lại cái vế đầu xem business, những cái phỏng đoán, những cái dự đoán về business thì thường là nó sẽ khá là đúng khi mình có để ý cái phần khi này không? Clue. Yeah. Khi mà cái giả định là tương lai nó sẽ giống với hiện tại. Thế khi mà tương lai giống với hiện tại ấy, thì cái forecast của mình nó sẽ đúng hay không đúng? Đúng. Thế thì có phải là nếu cái giả định là tương lai mà giống với hiện tại ấy, mà đúng ấy, thì là cái forecast nó sẽ reasonably accurate. Yeah. Đúng không? Okay. Right? Còn ở bên dưới mình có forecast can be dangerously wrong. Khi mà forecast nó có thể sai, chứng tỏ là cái việc mà hoàn cảnh là future will be much like the past nó đã thay đổi. Yeah. So in this kiểu trong cái câu này nhá, I got this thing called like block of 4. Again, I learned it from somebody else. I did not think of this one on my own. Vì mình có là nó sẽ có kiểu mình sẽ lập được cái gọi là cái khối lập phương, kiểu nó có 4 cái góc và mình chỉ có fill in cái thông tin vào đấy thôi là nó sẽ ra được cái logic. Thế ví dụ như mình có là hai cái thằng đối lập với nhau thì mình để nó cùng với nhau ở đây đi, là forecast accurate và forecast wrong là đã có trong bài rồi đúng không? Yeah. Và sau đấy thì mình xem cái cột bên kia là phần điều kiện của nó. Thế thì forecast accurate trong cái trường hợp mà future equal past is granted true, đúng không? Yeah. Thế thì có phải là mình có ở đây nó đối lập với nhau thì bên này nó sẽ đối lập với nhau tương tự như thế. Đấy. Dự đoán mà đúng là khi mà future nó giống với past, thì dự báo mà sai thì tức là future nó sẽ không giống với past nữa. Yeah. Đúng không? Và khi mà future nó không còn giống với past nữa, chứng tỏ là nó đã có cái chuyện gì xảy ra? Change, right? Thế thì có phải là đấy là những cái mà mình có thể điền những cái blank ở đây không? Yeah. Right? Thế mình có thể điền blank number 1 là kiểu granted true hoặc là true, và blank number 2 thì mình có thể điền là changes chẳng hạn. Ý. Thế thì nó sẽ là it's going to be E. Satisfying, granted true, shift, changes. Okay, we got this one? Yeah. Okay, Khanh, we good? Okay. Rồi, tiếp nha. Number 6. This one I think is a contrast. Cả hai à? Từ từ. Kỹ hơn. And like where is that? Okay. Go ahead and give me what you think.
Yeah, kiểu em thấy whereas, contrast, contrast kiểu whereas the art critic gì đấy nó contrast với cả cái câu that's that so something that requires deciphering. Right. Thế thì cái contrast nó đã xuất hiện ở đấy chưa? Là sao chị? It's already there. Like the contrast, it's already there, đúng không? The difference between the art critic and the aesthetics is already there. Thế cho nên là mình sẽ không dựa vào cái whereas cái mối quan hệ đấy được nhiều đâu để làm clue đâu. Thế nhưng mà mình nhìn kỹ hơn vào cái blank, ví dụ như là mình có thể bắt đầu với blank number one chẳng hạn. What do you think it's like? It's going to be about? Cái ông Vasari này, ông ấy thấy cái bức tranh Mona Lisa như là một cái feat, tức là kiểu kind of một cái công trình, đúng không? Một cái công trình mà original và wonderful feat. Thế thì cái từ gì ở đây nó sẽ phù hợp, có clue đấy. Clue is the clue nằm ở cái cụm the reproduction of natural object. Yep, it's there. So I think nó sẽ đồng nghĩa, because cái cụm đó nó giống như nó đang giải thích cho cái chữ fit. So I think nó sẽ đồng nghĩa với cái natural object. Okay, so here is what I think. Đấy là mình có ở đằng trước là ông ấy đã đưa ra hai cái tính từ là original và wonderful rồi. Thì cái blank này nó có thể hay là không thể là một cái tính từ khác để mang nghĩa kiểu khen ngợi? No. No, right? Right. Nó phải là một cái thằng tính từ hoặc là cái từ khác, kiểu chỉ riêng về mặt ngữ pháp thôi là mình biết là nó không phải là một cái tính từ mang nghĩa positive để kiểu khen ngợi hay là negative để chê gì cả, because it wouldn't make sense. Và như em nói là kiểu cái clue của mình có thể nhìn vào cái đoạn là phẩy ở đằng sau. This is a support actually. Cái fit này nó sẽ liên quan đến và nó sẽ miêu tả cái the reproduction of a natural object. Right? So I'm just gonna put like the whole phrase right here. Là nó sẽ relating to, nó sẽ là một cái từ nào đấy mà nó liên quan đến cái việc mà tái kiểu mình tái tạo lại một cái object ở trong tự nhiên. Và mình cũng để ý là cái feat này cũng được đưa ra bởi một cái nhà art critic, tức là của một cái đánh giá về mặt nghệ thuật. So we'll see. Bây giờ so far thì mình biết được cái này rồi đã. Thế còn ở đằng sau thì sao? Blank number 2 thì sao? Mình có để phá được cái blank number 2 này. You can see you have to find out like a support here. Thì cái support này nó nằm ở đâu? Em không chắc. Nó là cái mệnh đề quan hệ đó. Đúng không? Nó là cái mệnh đề quan hệ that require deciphering ở đằng sau ấy. Thế cái gì thì mới cần phải deciphering, cái gì mới cần phải decode? Like a puzzle. Yeah, like a puzzle or like a code, đúng không? Right. Right, tại vì mấy cái câu này nó luôn luôn là mình phải tìm được cái clue ở trong câu mà. Cho nên nó sẽ không đưa ra một cái từ kiểu random nó bắt mình đoán ở đấy đâu. Mình phải tìm được cái clue ở trong câu trước, thì sau đấy thì mình nhìn được cái answer choices thì mới tìm được. Rồi. Nào, thế thì bây giờ có cái answer choices ở đây. Thế mình nhìn vào blank number 1. Thế thì mình sẽ xem là cái tính từ nào ở đây thì nó phù hợp với cả cái việc là miêu tả cái phần reproduction of natural object.
Technical. Yep, it is technical. Đó là về mặt kỹ thuật ở trong hội họa đây đúng không? Good job. What about line number 2? Cái gì nó sẽ bằng nghĩa với cả cái gần nghĩa với cả cái puzzle hoặc là cái code? Hieroglyph. Em không biết Y nghĩa là gì nhưng mà D với F là không phải. Yeah. Mình có cái hieroglyph này, nó là kiểu cái chữ tượng hình ấy. Ok. Thì có phải là nó chính là một cái code không? Mật mã đúng không? Được chưa? Rồi. Okay. Bing, are we good? Yeah. Yeah. This is also a tough one, tại vì kiểu cái feet ở trên này nó khá là khó để đoán. Thì mình sẽ đi đến xa được từ nào thì mình đi thôi. Mình không đi quá, tức là nếu mà mình đi quá cái việc đấy thì nó sẽ là thành phỏng đoán rồi đúng không? Tiếp nào, number 7. Okay. So for the meaning of the two clauses, they are contrasting each other. Okay. For the first blank, I just like it should be contrasting the first phrase about without the promises of confidentiality. So Are you in sure? the first, yeah. So like without the promise, trust is not like not exist. Thế thì nó nghe giống Right? support, sounds like a support for me. Tại vì giống như kiểu em đang đưa ra cái Yeah. lý do ở đằng trước là gì ấy. Yeah. Oh, okay. Yeah. So Đúng yeah, không? the first blank. Yeah. Với cả, yeah, So okay, cool. Sao không nhìn ở cái đoạn and ở đằng sau? oh yeah, I mean it's about communication. So Right. Nhưng mà ý là nó sẽ kiểu cái and ở đằng sau thì I think it would be more conspicuous, right? Vì mình thấy là the patient's communication remains limited. Thì có phải là ở đằng trước thì cái thằng trust nó cũng sẽ limited y như cái communication này đúng không? Right? yeah. Yeah. Thì cái end ở đằng sau, cái gì obvious hơn thì mình bám vào nó. Yeah. Blank 2 thì sao? Yeah. Blank 2 thì nó sẽ có một cái contrast gì đó, bởi vì là nó có chữ even though. Thì thì em đọc cái nghĩa thì theo em hiểu là ok, confidentiality thì precious, nhưng mà cái moral responsibility, nên là đó là lý do tại sao người ta em nghĩ là unveil hoặc là disclose. Cool. Okay. I mean your logic in this sentence is it's good. Thế là okay rồi. Alright. Thế thì okay, like I said, cái phần blank number 1 thì nó có cái phần nó là support vì có cái đoạn and the patient's communication limited ở đằng sau. Rồi là yeah, nó có cái hoàn cảnh là không có cái promise of confidentiality ở đằng trước. Thì trust ở đây nó sẽ đơn giản là nó sẽ limited thôi. Đúng không? Còn ở đoạn đằng sau thì đúng là có even though, thế cho nên là it's going to be a contrast. Và mình thấy là ở vế đằng trước thì dù là confidentiality thì nó được coi là kiểu precious, right? Thế thì có phải là khi mà like we just have a formula here, when something is precious, you kind of like do not want to lose it, đúng không? Kiểu quý báu quý giá. Do you see Lord of the Ring? I haven't watched it, but yeah, I've heard of it. Right. So kiểu ý là there's a reference in that movie. The ring is kind of precious to a lot of people.
So like when something is precious, you don't want to lose it. Thế nhưng mà ở đằng sau thì mình có cái sự contrast ở đây là oh yeah, even though you don't want to lose it, but sometimes, right? Sometimes ở đây you gotta be willing to lose. So I think it's my friend that phone. All right, are we good? Okay. Đó, thế thì like thì theo cái formula ở đây là mình có thể là though precious, don't want to lose, nhưng sometimes gotta have willingness to lose it. Right? Okay. Thế thì nào, chọn đi em. Impair Yeah. and sacrifice. Yep. Correct and correct. Implicit với cả assume ở trên này thì nó cũng đồng nghĩa với nhau, thì thực ra mình có thể loại được, right? Yeah. Trong một số những cái câu hỏi mà mình thấy là kiểu A và B nó không thể cùng đúng được tại vì nó giống nhau. Blank number 2 thì mình có sacrifice thì nó là pretty much stand alone ở đây thôi, đúng không? Yeah. Rồi, câu này ok chưa? Yeah. Alright. Okay. Next one. Câu này dễ. Nghĩa contrast. To but. And nó sẽ cái blank number 1 nó sẽ contrast với kiểu tell us much. Thì like mình dùng lại luôn. Right? Mình dùng lại luôn. We're not telling much. Okay. Here are the answer choices. Cái này là nó là cái sentence equivalence này, tức là mình phải tìm được hai cái từ đồng nghĩa. What's steamy? What does steamy? Inscrutable. Inscrutable. If I tell you the meaning of that, I'm just gonna give away the answer immediately. So right now I'm having F, uninformative. Yeah. And E, it's not right. Harmless, not right. Disorder, astonishing. So it's only like D left. Yep. D and F. It is D. It is D and F. Cái inscrutable này nó là it's like kind of like difficult to see through. Em biết cái scrutinize là kiểu soi xét đúng không? Thì ở đây là không thể soi xét được, không thể nhìn thấu được. Okay. Đấy. Và đương nhiên là mình cũng có thể loại trừ được mấy thằng kia đúng không? Yeah. It just doesn't make sense. Okay, thế mình sẽ chọn inscrutable and uninformative. Good job. Number 9. Okay. It is support. It's a support because of the colon. Yes. So okay. But so I would, but like it has the same meaning, like the first clause has the same meaning as second clause. But for the blank, I think it has to go, like it should be contrasting the word, like something related to like weary of the charm. Yeah, that's why I put something unworthy. Wait, like, how does that work? It's like, yeah, like okay, theo em hiểu thì là muses là họ kiểu rất là tôn sùng, họ rất là tôn sùng. No, deify mới là tôn sùng, còn deities ở đây là god. Oh, okay. Yeah, the muses are they're a type of god. Oh. Yep. Okay. Và ở đây mình phải tìm một cái gì đấy để bổ sung cho kiểu
Thế họ là những cái God như thế nào đúng không? Oh God, without mercy. Yeah, Okay. right. Thế có phải là vì họ kiểu avenge themselves without mercy? Thực ra cái phần mà those who weary of their charms, những cái người mà mệt mỏi với cả cái charms của họ rồi thì nó không, mình có thể bỏ nó đi được đúng không? Mình chỉ biết là they avenge themselves without mercy, so they are merciless deities. Okay, answer choices. Okay, so I can rule out and cross out B. Dispassionate. I don't know. I'm not. Yeah, I don't know the meaning of the other words. Mình có cái E, dispassionate là gì? I don't know. So like, It looks very familiar. thế có biết cái từ passionate không? Oh, okay. Passionate là gì? Đam mê. Đam mê kiểu rất là đam mê, rất là cuồng nhiệt về cái gì đấy đúng không? Thì mình có dispassionate, tức là mình Không bỏ cái phần đấy đi. Thế bây giờ bỏ đi đam mê với bỏ đi kiểu cái hâm mộ của mình thì nó gọi là bình thản, thản nhiên, vô tư. Disinterested. Right. Ok, tiếp mình có rueful này thì là buồn bã này. Ingenuous là gì? Nhắc lại nào. Naive. Hả? Naive. Is it naive? Yeah, true. Thì cũng không phải đúng không? Tiếp solicitous. Is it something similar to the thing that they put on the sign? What? Right? What? Wait, how can I forget? No, I'm not sure. I'm just trying to guess the meaning. Okay. Solicitous is like you caring. Oh, caring. Yeah. So cũng không phải cái đấy. Nên mình có D, vindictive. When somebody is vindictive, they really they are very revenge, like they are willing to revenge, and they are like they don't let things go very easily. Okay. Okay, are we good? Yeah. All right, last one. It's supportive Because it's just no fight. Because of what? Gathering. A way of gathering fun. No, it's like nothing explain. Yeah, they're saying the same thing before and after the comma, đúng không? Thì sẽ điền được cái gì ở đây? I'm not sure, but I think cái blank nó sẽ something in the same line with knowledge. Knowledge? Like often serves like a description or like something that give information of the subject. That's better. Tại vì nó giải thích là cái watercolor sketches này nó là gì? A way of gathering fuller knowledge. Đúng không? Thế là nó là một cái cách để nó gather dữ liệu. Thì nó cũng chính là nó phải bằng nghĩa với cả cái gathering fuller knowledge, right? Thì mình cứ put nó ở đấy thôi. Data gathering step. Okay. All right. And answer choices. A transcription? Not really. Kiểu transcription nó là kiểu kiểu em nói ra xong rồi em nghe rồi em viết nó ra thì nó là transcription, right? Kind of like nhưng mà cái này nó là một cái bước mà nó đại khái là nó bằng với cả research, right? Hoặc là surveying chẳng hạn. Thì ở trong cái ABCDE này nó có cái thằng reconnaissance actually means preliminary surveying or research.
Và yep, và vì thế cho nên mình sẽ chọn nó luôn. Okay. Right? Hai cái câu cuối thì thực ra là cái phần logic của nó thì dễ, nhưng mà cái phần mắc của nó là từ vựng, right? Yeah. Yeah, okay. Thì ví dụ như trong trường hợp này thì cũng khá là khó, lại một số bạn sẽ bị dính vào cái synthesis này chẳng hạn, kiểu đại khái là you cook data and you get something else. But yeah, gotta know this word in order to answer the question. So yeah, work out your logic and learn your vocab. Cái point này, right? Can't do without either of them. Hôm hôm sau mình sẽ được thử nghiệm kiểu cái strategy này trong kiểu actual test để xem là nó kiểu really ubiquitous, it's like it's everywhere, nó ở khắp mọi nơi như thế nào. Và of course cũng sẽ có thêm một cái group từ vựng nữa cho các bạn. Okay? Yeah. Alright. And Quan thì vẫn như bình thường. Okay. Yeah. Any questions? Yeah. Next Wednesday, my flight to the US will be at 6:30 on Wednesday afternoon. Oh, so do Yeah. you want to So either we can either study sooner, like around 4-ish, so that I can study at the airport, or we can study in the morning. Okay. Which one will work better for you, Khai? Yeah. Nếu mà I think it's better to just do it in the morning. Tại kiểu để anh Bình học nghe ở airport nghe tội quá. Không nghe cũng đâu làm gì đâu, ở airport em đâu làm gì đâu mà. So yeah. Yeah, okay. So like I'm good with either way. Just do it in the morning. Okay. So same time, 8:50. 16. Okay. All right. Okay. So I'll see you guys on Wednesday. Bye. Thank you. Bye. Bye.